Đến giờ mình không thể đếm nổi đã có bao nhiêu người nói với mình rằng họ lãi lỗ. Sau những tháng ngày ròng rã hy vọng, tuyệt vọng rồi gồng mình chống chọi trong thị trường này, kết quả là vẫn trắng tay. Phải chăng là vì họ đã quá nghèo để đầu tư? Không phải. Có người bán nhà, bán xe, dùng hết số tiền mình có nhưng vẫn không thể thay đổi được kết quả. Người nào ít thì mất 100, 1.000, người nào nhiều thì mất 100.000 đô, thậm chí cả triệu đô. Hay là do thời gian tham gia giao dịch này quá ngắn? Cũng không phải. Vậy thì chúng ta đã bỏ quên điều gì? Tại sao chúng ta chưa bao giờ được một lần là người chiến thắng ở trong thị trường này? Chào mừng các bạn đã quay trở lại Forex, mình là Minh. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ trở lại với mọi người trong một cái chủ đề không phải mới nhưng mà nó cũng không phải một chủ đề cũ. Đấy là gì? Là mình nhận được rất là nhiều những cái lời cứu cháy của mọi người và những cái lời mà yêu cầu để trợ giúp với tài khoản mọi người. Nhưng mà tại sao mọi người thua rất là nhiều và mọi người có những người là thua rất là nhiều lần? Ví dụ như hôm nay mình có những trường hợp là có một cái anh nạp tiền vào tài khoản rất là nhiều lần. Và cứ mỗi khi nạp xong thì mỗi lần nạp lắt nhắt khoảng 500, 1.000 gì đó. Chứ anh không nạp một cục là số tiền nhiều. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là gì? Là cứ mỗi khi nạp xong thì anh ấy lại cháy. Và cứ liên tục như thế. Mình chưa thấy có một lần nào anh khoe mình là đã có thể rút lãi ra được. Và những cái lý do mà anh ấy đưa ra thì là ví dụ cái tài khoản của mình có cái tài khoản số không đẹp 4953, rồi sàn nạp tiền vào chậm, rồi sàn không bị lag, rồi sàn không cho đóng lệnh các thứ nọ kia. Thì đây là cái vấn đề đầu tiên mà gần như là mình thấy mọi người khi mà mọi người cháy, mọi người đều gặp phải một cái câu chuyện và một cái vấn đề y như nhau. Đó là gì? Là khi mà chúng ta ở trong thị trường này đủ lâu thì mọi người sẽ thấy được là gì? Là chúng ta ai cũng muốn làm một cái việc mà nó gọi là dễ đi, tức là ai cũng muốn chúng ta làm thành một người chiến thắng. Nhưng cái việc khó hơn là cái việc là chúng ta trở thành một cái người biết chấp nhận cái thất bại của mình. Thì mình thấy là rất là ít người làm được cái việc đó. Thay vì làm xong mỗi lệnh thì chúng ta xem cái lệnh đó là chúng ta sai là do chúng ta, hay là chúng ta sai là do cái chiến lược, hay là do lòng tham, hay là do kỷ luật, hay là do tâm lý. Thì thực tế ở thời điểm hiện tại thì mình thấy rất ít người đã có thể làm được cái điều đó, mà luôn bắt đầu những cái đổi sang những cái vấn đề là vấn đề khách quan, ví dụ là tại sàn, rồi tại cái nọ, tại cái kia, rồi rất nhiều những cái lý do được đặt ra để gọi là bao biện cho cái việc mà thua lỗ của mình. Thì mình không hiểu đây là một cái thói quen hay đây là một cái điều gì nữa, nhưng mà nếu mọi người trong cái câu chuyện này thì mọi người hãy nhìn lại bản thân của mọi người. Đó là gì? Là khi mọi người thắng thì chúng ta không quan tâm đến lý do. Nhưng khi mà mọi người thua thì mọi người luôn quan tâm lý do là tại những cái vấn đề khách quan, chứ không bao giờ mọi người nghĩ cái vấn đề của riêng của mình cả, đúng không ạ? Đã bao giờ mọi người sau khi mọi người thua những cái lệnh đó thì mọi người mở ra những cái clip để mọi người xem, mở sách ra mọi người đọc lại, mở những cái giáo trình ra để mọi người xem lại là liệu mình đã làm theo đúng những cái chiến lược, liệu mình đã làm đúng theo những cái điều mà mình được học, mà mình đã được chỉ dạy hay chưa? Hay là chúng ta chỉ nhăm chúng ta đổ tại cho thị trường thôi, đúng không ạ? Chúng ta hãy thẳng thắn với nhau cái vấn đề này. Còn nếu chúng ta không thẳng thắn, chúng ta sẽ không biết được cái vấn đề này chúng ta vấn đề đúng hay vấn đề sai thì sao ạ? Thì chúng ta sẽ mãi chúng ta sẽ không thành công được, mình nghĩ là như thế. Đây sẽ là một cái hành trình rất là dài để đánh dấu cái mức độ trưởng thành, cũng như là cái mức độ gọi là mức độ gì? Mức độ mình nghĩ là chín chắn trong cái việc mà suy nghĩ trở làm trader của mọi người. Thực sự là cái việc làm trader nó không khó, nhưng mà nó không dễ đến mức là cứ nạp tiền vào liên tục là nó sẽ thành công đâu. Nó sẽ rất là khó, Thì đó là cái điều đầu tiên mà thực sự mình muốn tâm sự và mình muốn chia sẻ cho mọi người để chúng ta nhìn nhận được về thị trường một cách nó sẽ tốt hơn. Vấn đề thứ hai mà mình muốn nói là gì? Vậy thì sau khi mình thua những cái lệnh đó, ví dụ như cái anh kia anh thua một lượt lệnh rất là nhiều như thế thì anh nên làm gì? Thì cái câu trả lời của mình đó là anh ấy nên nghỉ ngơi để cho tâm trí nó được thoải mái, thay vì chúng ta gọi là gì? Chúng ta tiếp tục để chúng ta cố gắng vào lệnh. Chúng ta cứ nghỉ khoảng 2 ngày, 3 ngày, thậm chí chúng ta nghỉ 1 tuần, 2 tuần không vấn đề gì cả, đúng không ạ? Đừng bao giờ ép chúng ta vào cái trạng thái chúng ta phải liên tục vào lệnh, nó sẽ thực sự rất là mệt mỏi. Và nó sẽ rất là áp lực cho bản thân, kể cả áp lực về mặt thể xác cũng như là áp lực về mặt tinh thần. Thực sự mọi người sẽ không cảm giác được cái cảm giác là chúng ta bị áp lực, chúng ta vào lệnh để chúng ta trả nợ chẳng hạn, hoặc là chúng ta bị cay cú chẳng hạn. Lúc này chúng ta sẽ vào lệnh rất là nhiều.
Chúng ta không quan tâm là cái tài khoản của chúng ta có bao tiền, tài khoản của chúng ta đánh đủ số lót là bao nhiêu đâu. Chúng ta quan tâm là chúng ta vào lệnh cho thật sướng tay đã, xong rồi lúc đấy mới nhận ra được kết quả thì tài khoản chúng ta bị cháy rồi. Rất là đáng tiếc, rất là đáng tiếc. Và đây cũng không phải câu chuyện của mọi người khác, mà đây nó cũng là một câu chuyện của chính mình, mà mình nghĩ là đây cũng sẽ là câu chuyện mà của tất cả mọi người. Đó là gì? Là khi mọi người thua thì cảm giác cay cú nó trở nên rất là lớn, và nó cảm giác là muốn cái tôi mình nó cũng trở nên rất là lớn. Chúng ta sẽ vào lệnh để bằng mọi giá chúng ta thắng được thị trường, đúng không ạ? Nhưng thực ra cuối cùng là gì? Là thị trường mới là người thắng chúng ta, bởi vì chúng ta không chiến thắng được bản thân. Và chúng ta không chiến thắng được bản thân thì không chiến thắng được thị trường đâu. Bây giờ mình rất là nhớ những cảm giác của mình trong những cái hôm mà gọi là thua. Mình thua nhiều chứ, thua xong rồi cay cú, rồi bắt đầu trở nên vào lệnh với khối lượng nó rất là lớn mà mình không kiểm soát được. Xong khi không kiểm soát được thì sao? Thì bắt đầu nhồi lệnh. Nhồi xong thì sao? Chưa đủ, phải còn gỡ cả stop loss ra. Gỡ stop loss ra xong chưa đủ. Chưa đủ nhé. Gỡ stop loss ra xong thì lại như nào nữa? Gỡ stop loss xong thì lại nạp thêm tiền nữa vào để gồng, đúng không ạ? Và kết quả thì như mọi người đã biết thì mình cũng giống các bạn ở thời điểm hiện tại thôi, là mình cũng đã thua và mình đã cháy rất là nhiều cho cái câu chuyện đó. Và chính vì mình trải qua những câu chuyện đó rồi nên thực sự là mình muốn không một ai phải trải qua những câu chuyện đó thêm một lần nào nữa. Vậy thì nếu bạn là một người thực sự là nghiện chơi và bạn không muốn bỏ cái việc giao dịch của bạn thì các bạn nên làm gì? Đó là các bạn nên có thể đánh những cái lệnh với cái số lượng nó nhỏ thôi, và đánh những cái lệnh nó vừa phải, coi như là mình chỉ đánh for fun, mình đánh cho vui thôi. Chứ lúc đó mình đặt nặng cái việc mà mình phải kiếm được lợi nhuận, rồi mình phải nọ kia ở trên thị trường thời điểm đó. Thực sự lúc đó cảm xúc nó chi phối rất là nhiều, thì lúc ấy chỉ mong là không thua được thôi, chứ còn mong có thắng ở thời điểm đó thì mình nghĩ là thực sự sẽ rất là khó đấy. Không thua là được thôi, còn đừng mong là chúng ta sẽ thắng, đúng không ạ? Đấy là cái điều thứ hai mình muốn chia sẻ với mọi người. Và cái điều thứ ba mình muốn nói và muốn chia sẻ cho mọi người đó là gì? Là chúng ta phải hiểu được cái rủi ro của bản thân là như thế nào. Rồi chúng ta sẽ biết là khi chúng ta vào cái lệnh đó chúng ta sẽ mất những cái gì và chúng ta sẽ được những cái gì. Và cái mất ở đây nó sẽ không phải những cái mà về giá trị, về con số, tức là về vật chất, tức là ví dụ mình mất 50 đô, 100 đô hay là 200 đô. Mà cái muốn nói ở đây là chúng ta sẽ phải quan tâm đến những cái giá trị về tinh thần chúng ta sẽ nhiều hơn là những con số về vật chất. Đó là gì? Là khi vào lệnh đó thì nếu mà thắng thì chúng ta sẽ, tất nhiên chúng ta sẽ vui. Còn vậy thì khi mà chúng ta thua thì chúng ta sẽ như thế nào? Chúng ta có mất ăn mất ngủ hay không? Chúng ta có trở nên căng thẳng hay không? Thì đấy sẽ là một cái điều mà thực sự mọi người sẽ phải nhớ và mọi người sẽ phải lưu tâm. Ví dụ là mọi người vào một cái lệnh nhưng đến buổi tối hôm đó mọi người kiểu nơm nớp lo sợ, mọi người không làm được những việc nhà, mọi người không chăm lo được gia đình, rồi chứ không làm được bất cứ một cái việc gì nữa thì nó sẽ thực sự nó sẽ rất là dở. Vậy thì các bạn sẽ thấy được là ví dụ khi các bạn vào một cái lệnh buổi tối thì các bạn có đủ thời gian để các bạn làm việc khác hay không, bạn đủ tâm trí các bạn vào làm việc khác hay không, hay các bạn chỉ vào cái lệnh đấy thôi và các bạn sẽ trở nên lo lắng với cái lệnh đó, hoặc là chúng ta sẽ cảm thấy bồn chồn, bứt rứt khi chúng ta không nhìn được điện thoại, chúng ta không cầm được điện thoại chúng ta xem chat. Mặc dù cái việc đấy xem đấy nó chả giải quyết được cái gì và mình nghĩ là thực sự nó cũng khá là vô nghĩa, thì chúng ta sẽ phải biết được là chúng ta vào cái lệnh đó chúng ta cảm thấy thoải mái hay không. Vậy thì như nào là thoải mái? Là chúng ta đưa ra một cái lý thuyết là chúng ta đưa ra một cái điểm chúng ta vào lệnh entry ở đây, stop loss ở đây, take profit ở đây, và chúng ta phải tin tưởng nó, chúng ta phải đưa được những cái niềm tin chúng ta vào nó. Còn nếu chúng ta như kiểu là chúng ta đi xem lệnh ở nhóm nọ, xem lệnh nhóm kia, xong sau đó giá nó chạy chúng ta cảm thấy không yên tâm, chúng ta lại phải đi nhóm nọ nhóm kia nữa để hỏi. Mình gặp rất là nhiều trường hợp đấy rồi, là anh Minh ơi, cái lệnh này của em ở nhóm XYZ, nhóm ABC này thì anh thấy như thế em có giữ được hay không? Vì nếu mà các bạn tin họ thì các bạn hãy đặt niềm tin vào họ, bởi vì nếu mà họ đã đưa ra cái đó thì chắc có một cái lý do gì đó. Còn nếu mà thực sự họ là một cái lý do xấu mà muốn xử lý tài khoản các bạn thì cái kết quả nó sẽ hiện ra sau đó không lâu đâu. Mình nghĩ là thường nếu muốn giết bạn thì nó sẽ chỉ trong khoảng 1-2 ngày là tài khoản đó của bạn sẽ toi thôi. Vậy thì đấy là cái điều mình muốn mọi người sẽ phải lưu tâm và mọi người sẽ phải để ý. Đấy, cái số 3 thực sự rất là quan trọng. Nhiều người là xem nhẹ cái vấn đề này nhưng thực tế nó là một cái câu chuyện rất là đáng để lưu tâm. Tâm lý chúng ta phải thoải mái thì cái lệnh của chúng ta nó mới kết quả tốt được. Còn nếu tâm lý của chúng ta không thoải mái thì hiển nhiên cái lệnh của mọi người gần như sẽ là thua rất là nhiều. Kinh nghiệm của mình cho thấy cái điều đó. Và cái cuối cùng, sau khi nói tất cả những câu chuyện ở trên thì cái cuối cùng mà mình muốn nói là về mặt kỹ thuật, đó là gì? Là các bạn mới giao dịch thì các bạn đừng nên giao dịch ở trong những khung thời gian nhỏ, mà các bạn hãy giao dịch ở trong những khung thời gian lớn.
Tức các bạn đừng giao dịch ở M5, M1, M3 gì ấy, tức là đừng, hoặc là IB hoặc bất cứ một người nào nghe bạn bảo là bạn nên giao dịch ở trong những khung thời gian đấy thì thực sự các bạn là không nên. Và chúng ta sẽ nên giao dịch trong những khung thời gian lớn, mình nghĩ là như thế thì nó sẽ an toàn cho tài khoản các bạn hơn, tâm trí các bạn sẽ thoải mái hơn. Và hai nữa là cái khả năng thua lỗ các bạn nó sẽ giảm đi và nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều, Còn các bạn, mình thực sự là mình nghĩ các bạn đừng nghe IB nào đấy bảo là đánh ở trong những khung nhỏ cho nó nhanh lên tiền rồi nó dễ đánh được các thứ. Thực sự mình đánh ở đây rất là lâu rồi, mình cảm thấy là cái khung nhỏ mới là cái khung thử thách, đánh scalp mới là cái phương pháp đánh thử thách, và nó là một cái phương pháp mà có thể giết chết tài khoản các bạn sẽ trong nhanh nhất. Cái điều đấy là cái điều mình rút ra sau bao nhiêu năm mình giao dịch. Nếu các bạn thấy gần như những người, ví dụ các bạn thấy những người gọi là những người nhà đầu tư nổi tiếng ấy, thì người ta thường nắm giữ một cái lệnh nhưng người ta nắm giữ dài. Chứ các bạn có thấy ở trên thế giới những cái nhà đầu tư nào nổi tiếng người ta hay đánh những cái lệnh ở trong khung M1 hoặc người ta đánh 30 giây hoặc người ta đánh 15 giây không? Thì chắc chắn là không có. Cái điều đấy là cái điều mình muốn nói bạn, chắc chắn là không có đâu. Thế nên là mình nghĩ là các bạn cũng sẽ tự rút ra được câu trả lời qua những cái gì mình đã nói ở trên. Thì một cái vấn đề nó không mới nhưng cũng vấn đề nó không cũ, mình muốn nói đi nói lại cho mọi người để chúng ta biết được là gì là thị trường. Nó không khó nhưng nó không dễ đến mức là chúng ta cứ vào là chúng ta ăn được đâu. Nên là chúng ta sẽ phải lưu ý những cái điều đó để chúng ta tránh cái việc chúng ta đánh nó cứ thua. Thì thực sự nó rất là buồn và mình cảm thấy rất là tiếc cho mọi người, bởi vì bản thân mình không giúp gì được cho mọi người. Đó. Thì thực sự đây là cái điều mà thực lòng mình muốn nói cho mọi người để giúp mọi người tốt hơn, mọi người trở nên giao dịch nó hoàn chỉnh hơn, hoàn hảo hơn. Và một lần nữa cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay, và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.